đúng rồi, đúng rồi. Kéo lên mới được. Vừa mất lúa mà vừa mất thời gian của mình. Hết. Có đợt nào mà lúng hơn đợt này không? Bữa nay là mới bị trận nặng đó không? Mà mấy mùa trước có trận nào nặng vậy chưa? Cái này của mình chạy được mấy năm rồi? Đặng cắt chưa? Chưa vô vậy?
lên nha các bạn. Rồi giờ lôi hai cái dĩ lên nha các bạn. Dính ở dưới, lún sâu dưới luôn rồi. Ra rồi đó. Rồi hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của mình các bạn.